Và bây giờ chúng tôi đang ở du thuyền trị giá 10 triệu đô la. Coi thử nha. Gì vậy trời, đằng trước du thuyền bự chà bá, còn bự hơn cái trước mình đi luôn á mấy ba. Hơi coi cảnh đảo quá trời luôn. Tôi phải tắm nắng liền đây, xanh xao quá rồi. Ô mẹ ơi, ngon, phòng ngủ đẹp dữ bay. Chỉ cần thêm 9 triệu đô la nữa thôi là tôi có thể đứng thẳng người rồi nè. Và ngay dưới cầu thang này là thêm 4 phòng ngủ siêu to khổng lồ nữa. Mắc gì có tới 2 cái bồn cầu kế nhau vậy? Kêu là chậu vệ sinh cho sang chim. Cho mông hả? Ông đi ở đây và sau đó rửa mông ở đây. Sao không xài giấy vệ sinh cho nó gọn ta? Đúng như quỷ luôn. Và tầng trên là một khu vực khác nữa. Ồ mẹ ơi, mấy cái ghế trên du thuyền 1 triệu đô la được bọc da và rất nóng. Còn mấy cái này rất mềm luôn nè. Thiệt, đúng mềm luôn á. Chiếc này là chiếc du thuyền đẹp nhất tôi từng đi cho tới nay á.